Lớp mọi người. Hôm nay đã là ngày 28 rồi, 28 tháng 4. Và chỉ còn hơn một tuần nữa thôi là mình sẽ bay vào Phú Quốc. Trước khi đi thực tập ở Phú Quốc thì mình sẽ phải chuẩn bị rất là nhiều giấy tờ, cái bộ hồ sơ luôn ý đấy. Nên là chiều nay mình sẽ phải đi làm mấy cái đấy. Mình đã thay quần áo để đi chụp ảnh. Bây giờ chúng mình đi thôi. Let's go. Hello mọi người. Đây là mình đã quay trở lại trường. Hôm nay làm giấy tờ khá là nhanh. Và bây giờ thì mình đến trường để lấy cái thư giới thiệu nữa là xong công việc của chiều nay rồi. Wow. Mọi thứ có vẻ khá là smooth đấy. Về thụi. Vì cũng đã lâu rồi mình chưa đi date với chính mình. Thế nên là ngay sau đấy mình lại đi McDonald's để tự thưởng cho sự productive của ngày hôm nay. Đôi mưa to vãi ấy. Cái lúc mà Hồng Anh đi rồi cơ. Xong chị nhìn ra ngoài trời mưa vãi như này. Đây là cái lúc mà mình nhận ra rằng mình đang rất là tự do. Tự do theo cái kiểu là mình không nhất thiết phải về Hà Nội làm việc. Mình có thể ở lại Phú Quốc luôn nếu họ có chỗ cho mình và công việc ở trong đấy cũng ok. Thế nên mình dành rất nhiều thời gian cho gia đình và bạn bè của mình. Đồng thời trải nghiệm nốt những thứ mà chỉ có Hà Nội mới có. Và chúng mình đang ra hello. Hello mọi người. Tối nay thì mình sẽ lên nhà cô mình ăn tối cùng các em. Cho chị spell được ăn Việt Nam không? Ăn, tô, nam, hết. Dạ. Lần đầu đi ăn hả đi làm. Đây là cái khoảng thời gian mà tâm trạng của mình rất là mâu thuẫn. Cùng một lúc mình có thể rất là vui vì mình đang dành thời gian cho những người mình yêu quý. Đồng thời mình cũng rất là lo lắng. Tại vì mình biết 3 tháng thực tập là không ngắn, nhưng nó cũng trôi qua rất là nhanh. Và mình thì lại không có bất kỳ một dự định nào sau đấy cả. Mà deadline phải người lớn, trưởng thành lên đã dí đến đít rồi. Mình bị peer pressure tại vì nhìn xung quanh mọi người đều đã xác định được là họ muốn làm công việc gì, còn mình thì lại không được như vậy. Hôm nay là ngày cuối cùng mình ở Hà Nội rồi, mai mình đã bay Phú Quốc. Thì nhà mình sẽ đi ăn với nhau, vừa đi ăn vừa xiên bố mình luôn. Nên chúng tôi đi ăn vua chả gà. Đây là lần đầu tiên mà mình đi xa một mình. Vừa hồi hộp vừa lo lắng, nhưng mình tự nhủ là thôi cứ đi rồi tính tiếp. Bây giờ đã tròn một tuần mình đến Phú Quốc. Tuy nhiên là ngày hôm nay cả Minh Thư và Chi đều đã đến rồi. The next day. Thôi đi. Kể với bạn mình một ngày làm việc của mình. Không. Các bạn chưa nghỉ. Mình đang làm việc ở. Tại vì đã thực tập ở. It was at this moment that she knew. Kể rồi mà. Hello mọi người. Hôm nay đã là một ngày khác rồi. Hôm nay đã có Chi, nhầm, đây là Thư và Chi đi làm cùng mình. Bọn mình đã hoàn thành xong công việc. Bây giờ Chi sẽ đi ra biển chơi. Khách sạn mình thực tập nằm ngay trên bãi Khem. Thế nên là bọn mình ra đây cũng số nhiều lần, đủ để có thể khám phá hết. Từ đầu bên này là quán ăn Thanh Nga cho đến đầu bên kia là khách sạn JW Marriott. Nhưng mà bà thả. Đây, đã gần cái dây nhiều vãi. Wow. Oh no, nguồn pin 15%. Đây cứ ba. Ban đầu vì mình đến trước thì nên là mình ở khác phòng với hai bà kia. Nhưng vì ngày mai bọn mình có buổi training cùng với nhau, thế nên là bọn mình quyết định sẽ làm một buổi sleepover. Trời, của chị không muốn chơi mà đúng không?
Ăn miếng lên. Bạn ơi. Và rồi kể từ đấy thì mình cũng dọn sang ngủ nhờ luôn. Vì phòng mình hỏng điều hòa và phòng hai bà này còn to hơn nữa. Vì đã sống chung rồi nên là bọn mình cũng đi ăn chung với nhau luôn. Và mặc dù bọn mình được bao ăn bao ở như vậy, nhưng mà đồ ăn ở đây thì hơi tệ nha. Phần lớn thì bọn mình vẫn sẽ ăn ở căng tin thôi để cho tiết kiệm tiền. Nhưng mà sẽ có những cái hôm cơm quá là chán đi thì bọn mình sẽ gọi đồ về. Hoặc là bọn mình sẽ ăn ngoài quán này. Nay chúng mình đã đi food tour. Hoặc là ăn mấy món ăn vặt đường phố. Hoặc là ăn mì tôm, xúc xích. Gặp cái gì mình xem mấy bạn lắm. Người ta chọn chế độ dành cho người bị cảm ứng. Dị ứng nhầm cảm ứng. Hôm nay bọn mình bạn đi ăn và xong rồi trời mưa rất là to. Bữa ăn tập thể. Chị ngồi ngoài, bọn mình ngồi trong. Và kết bài bao giờ cũng là bọn mình ngồi vất vưởng ở quán tạp hóa trước cửa nhà. Làm đổ vào đống nước. Trong mặt Hoặc là quán trà sữa gần đó. Nói gì về hành động của mình đi Thư. hành động của nó lên tất cả. Nào bỏ tay ra nào. Rồi hôm nào vui nữa thì còn đi bộ xung quanh này. Vừa tặng thêm có mít ở trong. Sẽ có những ngày mà bọn mình được đi làm cùng ca với nhau vào lúc 6 giờ sáng hoặc là không và mình đi làm một mình. Không mọi người, mình buồn ngủ quá. Sáng nay nhưng mà Chi không bảo là dậy đi có gì nữa, chỉ chắc là mình sẽ ngủ quên cả giờ đi làm. Công việc chính của bọn mình ở đây là chuẩn bị đồ cho buffet sáng và đứng trông quầy trong giờ khách ăn. Ở đây thì không có buffet trưa và tối nên bọn mình cũng chủ yếu làm các loại bánh ăn sáng thôi. Vì yêu cầu của công việc khá là đơn điệu và nhàm chán nên bọn mình đã thay đổi các loại hương vị khác nhau cho bánh hoặc các màu sắc khác nhau để làm nó thú vị hơn. Mọi người hiện tại chúng mình đang chuẩn bị đi chơi, giờ thì đang ngồi đợi ta mang xe đến để mượn này. Là chúng mình quá mỏi chân thế nên là bọn mình đã ngồi như thế này. Đấy, mình đang ở đây. Nguyễn Hạt Chi ngồi đây, Phạm Đỗ Minh Trí ngồi kia. Và tối hôm đấy bọn mình đã đi Địa Trung Hải rồi ngủ sớm để chuẩn bị cho lịch trình của ngày mai. Hello. Hello. Gì đâu? Thầy chụp cái đầu. Lịch trình của ngày hôm nay bắt đầu từ rất là sớm và điểm đến đầu tiên của bọn mình cũng chính là Bình Minh ở bãi Khen. Và để đáp lại nỗ lực của bọn mình, mặt trời đã hoàn toàn trốn đằng sau đám mây mọi người ạ. Bọn mình càng đợi thì mây lại càng dày ấy. Thế nên bọn mình quyết định đi ăn sáng. Mình đã rất là đói rồi và di chuyển đến địa điểm tiếp theo của cuộc hành trình ngày hôm nay. Đi thôi. Ôi. Đỉnh núi Chúa mà là bãi biển này á.
đỉnh núi Chúa. Địa điểm tiếp theo mà bọn mình sẽ tới là bãi Châu Nằm. Đây là một nơi mà rất xa so với vị trí của bọn mình hiện tại, kiểu nó nằm ở phía Bắc lận. Và đến đây thì sẽ có hai con đường, một là đi xuyên giữa thành phố và hai là đi đường sát ven biển. Và mặc dù xa hơn rất là nhiều nhưng bọn mình đã chọn đi ven biển để có thể ngắm Phú Quốc một cách trọn vẹn nhất. Bọn mình đã đi qua làng chài Hàm Ninh rồi đến bãi Thơm. Mặc dù ở bãi Thơm thì nó không quá là tấp nập nhưng mà ở đây lại có rất là nhiều mấy cái homestay nhỏ xinh. Mình nghĩ là nếu như mà mình ở đây thì cũng sẽ rất là vui, kiểu đi nghỉ dưỡng rồi hòa mình vào với thiên nhiên ý. Vì mục tiêu của chuyến đi lần này chỉ là tham quan Phú Quốc, hiểu hơn về Phú Quốc thôi. Thế nên bọn mình không có một cái timeline cụ thể là mấy giờ bọn mình phải đến nơi hoặc là bọn mình phải làm một cái hoạt động gì đấy. Mà bọn mình cứ đi thôi, kiểu rất là random. Thấy chỗ nào hay ho trên đường thì sẽ rẽ vào để nghịch ngợm và chụp ảnh ở trong đấy. Chụp ảnh. Xong 1, 2, 3 xong đi vòng đường này. Đi một vòng nhé. 1, 2, 3. Nhầm đường rồi. Vòng em. Vòng em. Khác với đoạn đường trước, bao quanh bọn mình bây giờ toàn là rừng núi và cây cỏ. Đây là một con đường xuyên qua vườn quốc gia. Chỉ riêng rừng núi ở đây cũng đã đủ hùng vĩ lắm rồi. Nhờ nắng mà mọi thứ còn trở nên lung linh và đẹp đẽ hơn rất là nhiều. Đẹp đến mức bọn mình còn đi qua cả đường rẽ vào bãi Châu Nằm. Nhưng mà tìm đường ở đây thật ra khá là khó khăn vì không có một cái biển báo cụ thể nào cả. Bọn mình cũng không mạo hiểm đi tìm bãi Châu Nằm nữa mà di chuyển đến Grand World để tìm chỗ nghỉ ngơi và ăn trưa. Nào kể chuyện búc cúc áo đi. Không đi được, đi bộ mà. Biển có cổng ha, tập từ 6 giờ sáng đến 6 giờ. Ôi đừng ra đấy. So I'll stay home and write these songs, pretend I'll make it someday. Mấy lượt? Một thôi. Một, hai, ba. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Người không muốn lên. Xuống đi bạn ơi. Nhìn đây đi. Nghiêng một bên như nào? Yeah, giờ chúng mình sẽ đi Tinh Hoa Việt Nam. Phiên chợ gì đây? Ok. Người ta chưa quay được ở đấy, vì thật ra người ta bấm nhầm. Lại đi. Đây có một cảnh hãy sờ cái củ lựu này. Sau khi ăn trưa thì bọn mình quay trở về Dương Đông và xà vào một hàng bánh Pháp trông cũng authentic ở ngay khu phố trung tâm. Nhìn ở ngoài thì trông cũng được và bọn mình cũng muốn ăn bánh, kiểu lâu rồi không được ăn ấy. Nhưng mà ở đây có vẻ thiên về bánh mì croissant hơn là các loại bánh dessert nên là bọn mình cũng không thử nhiều lắm. Được cái là có cái view ra biển nên rất là mát và chill và đẹp ý. Đến đây thì bọn mình chỉ gọi bánh thôi. Nước thì bọn mình mua ngoài tại vì mình thèm nước thốt nốt với cả trà mã cấu.
weather, but I would do it all again. Where do I go from here? Oh, it's not making any sense at all. 'Cause in a moment it was over. Nước thốt nốt All these và years trà for mãn cầu second vì ở dưới nhà closure. không có. Still I miss you next Đây là cái mặt gì? October. How will I know what fun feels like without you in my life? Without you in my life. Nó quay đi đâu ấy? I've got an internet crush. She's not a celebrity, but she's taken. So can't help falling in love. Can't take the hint and give up. In love, in love, in love, in love, in love, in love, crush. Chúng tôi đã đi được. Wow. Một vòng Phú Quốc luôn. Nhìn cái đông ăn thấu thế này. Hôm đây, hôm qua, kia.